để cái đế này nè, về để nghịch đồ DIY mà không cần chuẩn trăm ấy thì nên mua về nghịch. Còn nếu mà anh em nên muốn cắt mà chuẩn trăm cắt đồ bự được thì nên mua một cái máy cắt bèn cỡ khoảng hơn triệu là xài được rồi. Còn cái này cắt không thể nào chuẩn được, tại vì nó là đồ chế mà, đồ hãng này nó làm ra nhưng mà nó vẫn là đồ chế. Mình gắn vô cái máy này mình can chỉnh rất là kỹ rồi nhưng mà nó vẫn méo, không chuẩn được. Nên là thích mua về nghịch đồ nhỏ nhỏ, cắt sắt vuông 1 phân 2 phân thì cắt được, còn cắt 3 phân cắt sắt to hơn mà đưa cái lưỡi 10 năm vô đây thì nó ghê lắm. Lưỡi đấy nó không dành cho cái máy nhỏ như này. Là anh em cân nhắc khi mua cái máy này, mua cái đế chứ rất khó canh chứ không phải là canh bình thường. Đây nè. Còn ráp thì dễ rồi, nó hãng nó có cái hãng này nó có một cái cây để đây này để bắt cái cây để gắn vào đây này, con ốc dài để bắn để bảo vệ, gắn cái bảo vệ bằng nhựa nhưng mà mình không xài cái bằng nhựa, mình gắn cái của máy vô cho nó an toàn. Tại vì cái này nó răng ra phát là về nhì luôn chứ không có được về nhất nữa.